Thực phẩm thực ra chứa khá ít vitamin D và thường tập trung ở một số nhóm thực phẩm như cá, nấm và sữa. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về nhóm nấm để xem 5 loại nấm chứa nhiều vitamin D nhất. 5. Nấm mỡ. Ngoài tên gọi là nấm mỡ, loại nấm này còn được gọi là nấm trắng hay là nấm nút, với tên tiếng Anh là button mushroom. Mặc dù nằm ở vị trí thứ 5 nhưng quả thực lượng vitamin D có trong nấm mỡ cũng không nhiều. 100g nấm mỡ tươi chỉ chứa 7 đơn vị vitamin D mà thôi. Với 7 đơn vị thậm chí chỉ đủ cung cấp khoảng 1% nhu cầu vitamin D cần cho cơ thể trong một ngày. Vì vậy nếu bạn kỳ vọng nấm sẽ giúp cơ thể bổ sung vitamin D thì thà rằng bạn dành 15 phút hàng ngày đứng phơi nắng vào buổi sáng sẽ có lợi ích tốt hơn hàng chục lần. 4. Nấm hương. Nấm hương là loại nấm quá quen thuộc ở nước Việt Nam. Loại nấm này các bạn có thể dễ dàng mua được ở các chợ lớn nhỏ hoặc siêu thị. Trong 100g nấm hương chứa 18 đơn vị vitamin D, cung cấp khoảng 3% nhu cầu vitamin D cần cho cơ thể trong một ngày. Ngoài ra, nấm hương còn chứa nhiều vitamin nhóm B và các khoáng chất khác với hàm lượng khá cao. Giá của nấm hương tươi có thể khoảng 150.000 đồng trên 1kg. Nếu các bạn mua nhiều và ở trong thành phố thì sẽ được miễn phí ship hàng. Còn nhắc với các bạn là nấm hương khô chỉ có mùi thơm là chính, hàm lượng vitamin D trong nấm hương khô sẽ thấp hơn nấm hương tươi rất nhiều. 3. Nấm bào ngư. Nấm bào ngư hay còn gọi là nấm sò chắc chắn là rất quen thuộc với mọi người. Loại nấm này các bạn thường thấy khi ăn lẩu và nó chứa nhiều vitamin D nhất trong số các loại nấm thông dụng. Dù vậy các bạn cũng đừng kỳ vọng nhiều. 100g nấm bào ngư tươi chỉ chứa 29 đơn vị vitamin D, cung cấp khoảng 7% nhu cầu vitamin D cần cho một ngày. Nấm bào ngư hiện được bán trên thị trường với nhiều mức giá khác nhau nhưng cũng khá rẻ, chỉ khoảng 80.000 đồng 1kg. 2. Nấm moren. Nấm moren là một loại nấm có mũ hình nón màu nâu, xốp, hình tổ ong và thân dài màu nhạt rỗng. Có nhiều loại nấm moren, một số loại được trồng, còn một số loại mọc trong rừng như moren đen, các moren nâu và vàng. Theo USDA, 100g nấm moren tươi có chứa 206 đơn vị vitamin D, tương đương có thể cung cấp 34% nhu cầu vitamin D cần thiết trong một ngày. Tuy hàm lượng vitamin D trong nấm moren không bằng nấm Mytech, nhưng con số 34% là rất cao rồi. Giá của nấm moren khô vào khoảng 300 USD trên 1kg, tương đương với khoảng 6,5 triệu đồng. 1. Nấm khiêu vũ. Nấm khiêu vũ có tên tiếng Anh là Mytech mushroom, là loại nấm được biết đến với hàm lượng vitamin D cực kỳ dồi dào. Sở dĩ nói như vậy vì theo Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ, trong 100g nấm tươi có chứa tới 1.123 đơn vị vitamin D, tương đương có thể cung cấp 280% nhu cầu vitamin D cần thiết cho một ngày. Trong khi các loại nấm khác có chứa hàm lượng vitamin D chỉ khoảng 5 đến 30 đơn vị, thì lượng 1.123 đơn vị vitamin D có trong nấm khiêu vũ thực sự là quá nhiều. Do vậy, trong 5 loại nấm chứa nhiều vitamin D nhất ngày hôm nay thì top 1 sẽ thuộc về nấm Mytech. Ngoài vitamin D, nấm khiêu vũ còn được dùng để chữa bệnh rất tốt, và đây là một trong những loại nấm có thể được so sánh khả năng chữa bệnh cùng với nấm linh chi, đã được y học cổ truyền Trung Quốc thừa nhận. Đặc biệt, nấm khiêu vũ còn được biết như một loại thần dược giúp hỗ trợ điều trị bệnh ung thư rất tốt. Hiện nay loại nấm này được trồng nhiều ở Nhật Bản và cũng có một số cơ sở đã kinh doanh loại nấm này tại Việt Nam. Ngoài ra, một số loại nấm khác có theo nhiều thông tin từ các trang về dinh dưỡng thì mộc nhĩ và nấm tuyết không chứa vitamin D, trong khi nấm kim châm chỉ chứa 4 đơn vị vitamin D trong 100g và chưa đủ cung cấp 1% nhu cầu vitamin D cho cơ thể trong ngày. Trên đây là 5 loại nấm chứa nhiều vitamin D nhất. Các bạn hãy để lại comment để bổ sung danh sách này nếu thấy còn thiếu sót nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những clip sau.